Dạo này có một công ty rất là lớn muốn loại bố ra, thì bố rất cần con với em để coi về với bố. Tất cả mọi người đấy đã bị mua chuộc. Bây giờ thì bố đang gánh một khoản nợ rất là lớn. Bố xin lỗi, bố đã nhận ra cái sai của mình rồi. Bây giờ bố rất cần các con coi lại với bố trong cái thời gian này. Bố sẽ không cấm các con ấy, kể cả Gem với Diệp, cứ các con sống hạnh phúc với nhau là được. Bố không bao giờ ngăn cản, không cấm. Không được. Dù sao ông đấy cũng đã nuôi mình khôn lớn như này. Dù thế nào đi nữa, ông ấy vẫn là bố mình. Nếu như không có ông ấy thì mình cũng không có ngày hôm nay đâu. Nhất định mình sẽ giúp ông ấy qua giai đoạn khó khăn này. Alo, anh Dêm à? Em muốn gặp anh bây giờ ấy. Ok, vẫn chỗ cũ nhé. Mấy hôm nắng quá xong rồi chị xả nước ở trên mương xuống ấy, vừa xả được 2 hôm thì mưa mấy hôm nữa trộn vào nữa. Anh uống gì ạ? Chào anh. Đây có nước gì? Em làm cho anh 2 cốc trà chanh nhé. Ok. Anh ra bàn đợi em một chút nhé. Cho anh đĩa hướng dương nhé. Vâng. Cũng về muộn mà sao anh dễ tiền. Giờ anh chị ra báo. Anh đến rồi. Anh đợi lâu chứ? Anh ngồi đây chắc 15 phút nữa. Em gọi được gì chưa? Em vừa gọi. Sao anh đến muộn đấy? Anh có chút việc làm.
chưa nói với em. Bố nói với em từ 2 hôm trước. Hiện tại em gặp rất là nhiều khó khăn. Không biết bố đã nói chuyện rõ với em. Hôm qua lúc mà anh đang ở nhà thì bố có đến gặp anh. Bố cũng có nói với anh rồi. Anh cũng đã liên hệ qua với cậu Tuấn, nhưng mà không được. Sau đấy thì cũng ra ngoài anh tìm hiểu, thì thực sự là đúng như những gì bố nói. Bố đã đóng cửa và bán nhượng lại cho người khác. Bố không nói với em thế, nhưng mà hiện tại không biết bố đang nợ nần bao nhiêu. Hôm qua bố có chia sẻ với anh là ông ấy đang nợ 5 tỷ. 5 tỷ thôi à? Nhưng mà em ra ngoài tìm hiểu, con số có thể lớn hơn rất nhiều. Nhưng mà nếu thực sự là 5 tỷ thì trong khả năng anh em mình cho vẫn giúp bố. Nhiều lúc nghĩ lại quá khứ, những lúc ông gây khó dễ cho mình thì em thấy cũng buồn. Nhưng mà suy cho cùng thì đấy cũng là một người bố nuôi chúng ta khôn lớn như ngày hôm nay. Những lúc như này chúng ta không thể bỏ mặc ông được. Chắc chắn rồi. Nhưng mà anh cũng đang nghi ngờ con số nợ chắc là không phải 5 tỷ đâu. Tại vì sao? Với những cái mối quan hệ của ông thì 5 tỷ nó không to. Anh nghĩ khả năng vượt trên con số đấy rất cao. Và ông ấy đã cố gắng thanh khoản tất cả rồi, nhưng mà vẫn chưa đủ. Còn nếu mà chỉ 5 tỷ nữa thì nó không khó. Nhưng mà em đã tìm hiểu được ai là người đã lừa dối ông Hoàn. Hiện tại thì nói thật với anh, công nghệ thông tin phát triển rất là nhanh. Những cái đối tượng làm ăn buôn bán qua mạng xã hội rất là nhiều, và để mà tìm ra thì cũng rất là khó. Tuy nhiên em có một người bạn, bạn ấy làm về bên mạng. Em có tìm hiểu thì thật sự hai đối tượng này giống mình rất là kỹ. Qua những thông tin đã rà soát được ấy, thì em chỉ biết là hai đối tượng này hiện tại đang bên nước ngoài, chứ không biết chính xác tên tuổi của họ như là họ đã có những cái tài khoản là mạo danh họ đấy, thì thật sự rất là khó. Nhưng mà em nghĩ kể cả tìm ra chúng ta chưa chắc gì là lấy lại số tiền đấy cho bố. Thật sự không ngờ ông ấy ra ngoài làm ăn bao nhiêu năm, cuối cùng lại bị người khác lừa. Nhưng mà thật ra thì anh cảm thấy anh cũng có lỗi trong chuyện này. Nếu mà anh và em không rời đi thì anh nghĩ mọi chuyện sẽ không tồi tệ đến mức này. Tại vì từ hồi anh với em lớn ấy, tất cả hầu như gần công ty, các công ty đều là do anh em mình cầm quyền, như là vẽ đường cho công ty phát triển. Mà anh em mình chỉ cần ra ngoài là khả năng sẽ đi xuống đây. Thực ra anh cũng lường trước được trường hợp này rồi, nhưng mà anh không nghĩ là nó sẽ đến mức này.
bây giờ Em không nghĩ như anh ấy. Tại vì anh nghĩ là cái khả năng của bố thì ra ngoài, khi mà anh với em ra thì bố túc tắc làm thì với những cái gì chúng ta đã tạo ra hiện tại chúng ta thực sự ông ấy nợ 5 tỷ thì anh có thể trả được cho ông không? thật ra anh cũng không muốn giấu em. Trước khi mà anh nghỉ công việc, anh đã chuyển hết toàn bộ số tiền cho bố. Yeah. Và hiện tại thì anh không có nhiều. Nếu mà giúp bố thì khả năng cao anh sẽ bán chiếc xe của mình. Và chắc anh chỉ giúp được khoảng đâu đó 1 tỷ. 1 tỷ à? Còn em thì sao? Em sẽ giúp được khoảng bao nhiêu? Như anh cũng biết hiện tại em đang có một công ty thu mua gỗ. Tuy nhiên công ty của em cũng không lớn lắm. Nếu mà còn 4 tỷ thì em sẽ phải rút một nửa vốn ra trả cho. Hiện tại công ty em thì đang có dòng vốn 8 đến 10 tỷ. Nhưng mà đến bước này kể cả 10 tỷ thì em vẫn phải bán công ty được. Hay là thôi, anh không cần phải bán ô tô nữa. Cái này, vụ này cứ để anh rồi. Anh không cần phải bán ô tô nữa. Còn 5 tỷ khả năng của em vẫn được. Anh bán ô tô đi thì anh lấy cái gì mà đi lại. Với cả dù gì chiếc ô tô đấy cũng theo anh một thời gian rất là lâu rồi. Nó cũng như một người bạn đồng hành của anh. Bán đi xuống đất hay rẻ thì rất là tiếc. Thực ra thì anh cũng muốn bán chiếc xe từ lâu rồi. Một phần vì bây giờ anh cũng rất ít khi sử dụng nó. Anh để các nhà cũ. Lâu lâu anh mới đi một lần. Mà nếu ô tô em để lâu quá anh không đi thì nó sẽ sinh ra rất nhiều bệnh. Và em biết rồi, cái thu nhập của anh bây giờ nó cũng không cao. Nếu mà ô tô chỉ cần xảy ra vấn đề thì anh sẽ không có tiền sửa. Lúc đấy nó càng mất giá. Còn cái thứ hai thì ông ấy cũng là bố của anh không thể nào mà để cho mình đánh bác được. Bây giờ anh chỉ hy vọng con số ông ấy nợ chính xác là 5 tỷ. Còn nếu mà nhiều hơn thì thực sự rất là khó. Khả năng ông đấy đang giấu anh em mình. Con số có thể gấp đôi, gấp ba theo như em tìm hiểu. Tuy nhiên trước mắt thì chúng ta cứ giảm 1 tỷ trước. Nếu thực sự ông nợ nhiều như thế, 1 ngày, 2 ngày thì dần nó sẽ lộ. Đến lúc đó thì chúng ta sẽ tính bằng khác.
thấy đúng không? Anh nghĩ là như này, ngày mai hoặc là ngày kia chúng ta sẽ ngồi lại với bố để nói chuyện chính xác xem tại sao lại giống như điều này, và chính xác ông ấy đang nợ bao nhiêu tiền, để anh em mình biết tính toán. Còn bây giờ anh em mình nói chuyện như này cũng không giải quyết được vấn đề gì, phải gặp trực tiếp ông ấy và nói chuyện. Vậy tầm ngày kia anh em mình sẽ ra nhà bố để gặp bố nói chuyện trực tiếp. Và hơn nữa trong khoảng thời gian này chúng ta phải gặp trực tiếp những cấp dưới của bố, những người mà đã từng làm việc với bố để nói chuyện rõ ràng. Theo như em tìm hiểu hiện tại có khoảng 5 đến 7 người là cấp dưới cũng làm việc rất là tốt. Hiện tại họ đều nghỉ hết rồi. Cậu Tuấn cũng nghỉ việc. Còn Tuấn hiện tại nghe nói là vẫn làm trong xưởng, vì xưởng đấy ông bán mà, ông nhà bán, ông Hoàn bán mà. Nên là người ta vẫn thuê cậu Tuấn làm, tại vì cậu Tuấn cũng gắn bó với xưởng được 5 năm rồi, kinh nghiệm rất nhiều. Còn cậu Linh và cậu Thắng họ đều đã nghỉ. Cái số lượng công nhân trong công ty này, công nhân trong công ty thì có đến 100 người, gần 100 người nghỉ. Đau đầu thật. Không nghĩ là ông ấy sẽ để cho công ty đi vào con đường này. Nếu bây giờ mà con số nợ ấy, nó lên khoảng 15-20 tỷ thì phải làm sao bây giờ? Lúc đấy em bán hết cả công ty đi thì nó chỉ được hơn 10 tỷ thôi. Hy vọng là con số đó không quá lớn. Bây giờ bước tiếp theo là anh em mình sẽ cùng nhau đi tìm hiểu những cấp dưới thân thiết của ông Hàn để xem thực sự hiện tại ông ấy đang nợ bao nhiêu. Có khả năng những người đấy vẫn chính xác, nhưng mà anh em mình cứ đi theo bằng chứng cứ để gọi là có thể biết là chính xác con số. Có thể ông Hoàn thực ra ông ấy là một con người rất là tự cao tự đại, khả năng cao ông ấy nói con số 5 tỷ chỉ để che giấu đi. Con số này chắc chắn có cao hơn. Hôm trước ông có bảo em nói chuyện với anh để anh em quay lại công ty. Tuy nhiên tình hình lúc đó theo như em tìm hiểu thì dù có là ai đi nữa, giỏi đến cỡ nào, có quay lại thì vẫn không thể khắc phục được những cái hậu quả đã xảy ra. Thế thì bây giờ như này, em quen biết nhiều, em hãy đi tìm hiểu thật là kỹ. Và ngày kia chúng ta sẽ ngồi lại nói chuyện với ông Hoàn một lần nữa để biết con số chính xác. Sau đó chúng ta mới có thể đưa ra cái phương án mà hợp lý được. Cứ chốt là như vậy. Uống nước đi.
khá là lo lắng. Cuộc sống mà chúng ta không thể trách bố được. Cuộc đời mà sẽ có những khúc cua, nếu như mình không khéo ấy thì mình cũng sẽ thua thôi. Cho nên là cuộc sống của ai cũng thế, sẽ phải đối mặt với thử thách khó khăn. Hy vọng là đợt này chúng ta sẽ giúp bố qua khỏi những việc này. Có thể sau tất cả ông không còn gì, chỉ cần ông không nợ nần là được. Khi mà ông trở thành một người bình thường thì ông sẽ nhận ra giá trị của cuộc sống hơn. Ông ấy là một người tự cao và là một người rất coi trọng cái vẻ bề ngoài, cho nên anh nghĩ rằng đấy cũng là một bài học thôi. Hy vọng sau chuyện này ông sẽ để cho chúng ta dần nhìn nhận lại cuộc sống này một cách công bằng hơn. Hôm nay anh có bận việc gì không? Hay không? Được. Vậy thì hiện tại em có một chút việc thì em xin phép là em đi. Thì anh gặp lại nhé. Anh biết rồi. Cho anh gửi tiền nước không? Rồi hết bao nhiêu cái anh ở kia bảo này. À, ông anh kia giả rồi. Anh còn
mấy quả này tí nữa mang về cho em Han với Tiểu Ca ăn.
Xin chào tất cả mọi người. Mình là Hùng đây. Chúc tất cả mọi người có một ngày mới thật là nhiều niềm vui và sức khỏe. Hiện tại là 7 giờ sáng. Đấy. Thì chiều hôm qua Tiểu ca và các con đi sang bà ngoại chơi. Tuy nhiên không may gặp một cơn bão nên là nước lũ to. Nên là cô ấy và các con đã ngủ bên bà ngoại qua đêm. Mà sáng nay trời lại đổ mưa nữa, nên là hiện tại nước lũ cũng rất là to, nên là mình chưa thể sang để đón Tiểu ca và các con về. Thì cũng không có gì làm. Thì hôm nay mình cũng ra suối để xem có câu được một chút cá nào về làm một bữa không. Mọi người cùng nhau theo chân mình nhé. Đây là 2 cần câu. Tuy nhiên hôm trước mình giật cá này nó bị đứt ấy. Thì bây giờ mình sẽ buộc lại. Lát nữa mình sẽ câu thì các bạn cùng theo dõi nhé. Đây là cái hộp móc câu. Hôm trước mình có mua với giá là 25.000. Thì trong này có 50 chiếc. Trời lại bắt đầu chuẩn bị mưa rồi đấy. Đây là con giun đất. Ở đây thì có rất nhiều. Hôm nay mình sẽ móc. Mình sẽ móc vào đây để làm mồi. Xong một cái rồi. Bây giờ mình sẽ tiến hành thả cần nhé.
Ăn hết mồi rồi các bạn. Mình sẽ mắc một mồi mới. Trời lại bắt đầu mưa rồi. Nhưng mà mưa hơi nhỏ thôi, chưa mưa to. Đấy, cần này các bạn nhìn thấy giật. Nói chung là ở chỗ mình ấy, thì khi mà nước to, nước lớn, mưa nước lớn thì cá sẽ đi ăn rất là nhiều. Không biết chỗ các bạn thế nào. Nhưng mà cũng tùy thôi nhá, không phải cứ nước lớn là sẽ câu được cá. Quan trọng là cá hôm đấy ăn vào giờ nào và đã ăn no chưa. Nếu như các bạn câu cá thì các bạn sẽ biết là cái bộ môn câu cá này thực sự nó cũng phải cần sự kiên trì, nên là cứ không phải là thả phát xuống là ăn. Đấy. Tuy nhiên có những chỗ thì cá ăn rất là tốt, rất là nhanh. Đấy. Thường thường ở chỗ mình thì câu cá thì cũng phải kiên trì một chút, không phải là cứ đi câu là sẽ có cá đâu, tùy hôm thôi nhé. Wow. Các bạn ơi, con đầu tiên đây nhé.
Mình sẽ phải tìm cái dây để buộc lại. Mình cần một sợi dây như này. Sau đó mình buộc vào đây. Làm cái nút đây này. Đấy, sau đó mình sẽ treo con cá vào sợi dây này nhé. Nhưng mà loài cá da trơn này ấy, các bạn nếu chỗ các bạn có, các bạn để ý nhé, cẩn thận nhé. Nó có hai cái gai ở đây này. Đấy, phải cầm chắc như này. Thường thường nó sẽ hay đâm lắm. Sau đó là chọc qua cái mang này. Mà cá da trơn này thường thường mang nó sẽ hơi khó chọc một chút. Đấy, sau khi buộc xong cái này thì mình sẽ thả ra vũng nước nhé. Đây có vũng nước bé này. Mình sẽ thả vào đây. Sau đó mình sẽ đi cái cây. Mình chọc vào đây. Sau đó mình phải buộc lại nhé. Nó sẽ sổng mất. Đấy. Mồi vẫn còn nguyên thì mình sẽ móc lại nhé. Mình sẽ kiểm tra cần này xem lúc nãy mình làm việc thì có dấu hiệu gì không. Con này thì mồi đã bị ăn mất một nửa rồi. Mình sẽ thay mồi. Mình dạo này mình uống nước lọc rất là nhiều. Mình đã hạn chế uống nước ngọt, gần như là không uống luôn. Tại vì nước ngọt chứa rất là nhiều hóa chất.
mỗi ngày mình phải uống 2 chai nước lọc như này, 2 lít. Nếu các bạn nào hay uống nước ngọt ấy, thường xuyên uống nước ngọt thì các bạn nên bỏ đi. Đấy, nước ngọt thì thật sự chỗ mình cũng có vài người là uống nước ngọt nhiều thì cũng bị bệnh, bị ảnh hưởng đến sức khỏe rất nhiều rồi. Nên là chúng ta phải uống nước lọc để tốt cho sức khỏe. Dạo trước thì mình cũng thỉnh thoảng uống thôi chứ không phải thường xuyên. Tuy nhiên mình thấy uống nước ngọt thì mình cảm giác cơ thể mình không được khỏe lắm, nên mình sẽ uống nước lọc thôi. Mời các bạn uống nhé.